Cập nhật tình hình xung đột căng thẳng ở Đông Âu. Ukraine tuyên bố bắt nhóm đặc vụ của Nga ở miền Đông. TASS chỉ ra lính đánh thuê cho Ukraine nói tiếng Anh, Tây Ban Nha và Ả Rập. Ukraine nêu hành động ứng phó quyết liệt trong trường hợp Nga bố trí hạt nhân ở Belarus. Mặt khác, Kyiv lo lắng khi tiêm kích thế hệ mới giúp Nga tăng ưu thế ở khu vực giao tranh. Đáng chú ý, Nga nói có vũ khí độc nhất có thể hủy diệt Mỹ nếu bị đe dọa tồn vong. Một số tin tức khác. Trung Quốc kiên quyết phản đối Mỹ, Canada bôi nhọ vô cớ. Liên quân Mỹ Hàn tập trận chung với nhóm tác chiến tàu sân bay ngoài khơi bán đảo Triều Tiên. Trung Quốc xác nhận bắt công dân Nhật Bản nghi hoạt động gián điệp. Người biểu tình ở Pháp chặn lối vào bảo tàng Louvre. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Cơ quan an ninh Ukraine tuyên bố đã vô hiệu hóa một mạng lưới đặc vụ của Cơ quan an ninh Liên bang Nga, gọi tắt là FSB, hỗ trợ quân đội Moscow nhắm mục tiêu vào các phòng tuyến của Kyiv ở khu vực miền Đông. Nhóm này bao gồm 8 người dân ở Donetsk và Kharkiv, trong đó có một trợ lý là thành viên Quốc hội Ukraine. Phía Kyiv cho biết mạng lưới đặc vụ này do 2 nhân viên của FSB thành lập trước khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng. Sau khi Moscow tấn công Kyiv, nhóm này đã thu thập thông tin về vị trí và các chuyển động của quân đội và khí tài Ukraine, sau đó báo cáo cho Điện Kremlin. Trong suốt thời gian kiểm soát các vùng Kharkiv gồm Izium và Balaklia, nhóm đặc vụ đã chọn ra các ứng viên phục vụ cho chính quyền địa phương do Nga lập nên. Đổi lại, các đặc vụ sẽ được Moscow trả lương và hứa bổ nhiệm các vị trí quản lý trong chính quyền mà Moscow thiết lập ở những khu vực mà Điện Kremlin hoàn toàn kiểm soát. Cơ quan an ninh Ukraine đã buộc tội 4 nghi phạm nói trên với tội danh phản quốc dựa theo quy định của lệnh thiết quân luật. Ngoài 4 người vừa bị bắt, còn 4 nghi can khác được cho là đang trốn ở Nga. TASS hôm 27 tháng 3 dẫn lời nhà lập pháp Hạ viện Nga Sergei Shoigu, người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine cho biết, lực lượng lính đánh thuê chiến đấu cho Kyiv giao tiếp bằng nhiều thứ tiếng, bao gồm tiếng Anh, tiếng Đức, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Ba Lan và tiếng Ả Rập. Ông Shoigu lưu ý rằng những lính đánh thuê nói trên thường đổi giọng khi bị bắt và tỏ ra chán nản với quyết định tham chiến của mình. Họ hay phàn nàn về điều kiện chiến đấu ở tiền tuyến. Nhà lập pháp Nga chỉ ra, có vẻ lính đánh thuê xem việc tham gia cuộc xung đột chỉ là một chuyến du ngoạn chiến trường. Họ đến đó đi chơi, khoe khoang, kiếm một số tiền, sau đó rời đi. Nhưng hóa ra mọi thứ nghiêm trọng hơn tưởng tượng. Theo TASS, sự hiện diện của những người lính đánh thuê trong lực lượng Ukraine đã được báo cáo từ mùa xuân năm ngoái, trong đó lính đánh thuê Ba Lan được nhắc đến nhiều nhất. Một động thái khác đáng chú ý từ Kyiv, ông David Arakhamia, người đứng đầu đảng Người Phục vụ Nhân dân SP trong Quốc hội Ukraine, chia sẻ với kênh truyền hình Anh Sky News rằng nếu Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tới Belarus, Ukraine sẽ huy động quân và triển khai ít nhất 8 lữ đoàn tới biên giới với Minsk. Vị quan chức này thừa nhận rằng động thái mới của Nga là thách thức thực sự. Ukraine sẽ huy động nhiều quân hơn để kiểm soát khu vực biên giới tiền tiêu. Ngoài ra, ông Arakhamia lưu ý, trong tình huống vũ khí hạt nhân hiện diện trên đất Belarus, Kyiv sẽ phải đối mặt với một mặt trận thứ hai đầy khốc liệt. Tổng chiều dài chiến tuyến tiềm tàng với Minsk là hơn 1.000 km. Trước đó, vào ngày 25 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố, theo yêu cầu của Minsk, Moscow sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến lược ở nước láng giềng, giống như cách mà Mỹ bố trí khí tài hủy diệt của mình trên lãnh thổ các nước đồng minh. Nga đã hoàn thành chuyển cho Belarus hệ thống tên lửa Iskander có khả năng mang hạt nhân. Theo ông Putin, công tác xây dựng kho chứa vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus sẽ hoàn thành vào ngày 1 tháng 7. Trong khi đó, tình hình chiến sự vẫn cam go. Một quan chức cấp cao của Ukraine cho biết dàn tiêm kích thế hệ mới đang giúp Nga gia tăng khả năng thống trị trên không tại các chiến tuyến phía đông.
đài ABC bình luận, đây là diễn biến có khả năng khiến Mỹ và đồng minh lo lắng, vì ở giai đoạn đầu của cuộc xung đột, Nga tỏ ra bất lực trong việc đạt ưu thế hoàn toàn trên không. Nhờ đó, Ukraine đã giành được nhiều tiến bộ trên mặt trận. Chia sẻ ngắn gọn với báo giới, một quan chức phương Tây đã hạ thấp mối quan ngại nói trên. Người này cho rằng khả năng kiểm soát bầu trời của Nga vốn bị giới hạn do hệ thống phòng không và hệ thống tên lửa không đối đất. Chúng tôi không ghi nhận bất kỳ sự thay đổi lớn nào, vị quan chức đánh giá. Trong khi đó, quan chức cấp cao của Kyiv chia sẻ với đài ABC rằng Nga đang thay thế những mẫu máy bay cũ bằng dàn tiêm kích Su-25 hiện đại. Khí tài này được trang bị hệ thống radar vô cùng tiên tiến cùng dàn tên lửa tầm xa. Nga đang sử dụng tiêm kích này để tấn công máy bay Ukraine cũng như yểm trợ cho các chiến dịch trên bộ. Kyiv không có khả năng đối phó với những mối đe dọa đó. Nguồn tin ABC cảnh báo, việc Nga giành được ưu thế trên không thực sự là rủi ro lớn. Do đó, Ukraine kêu gọi Mỹ và đồng minh ưu tiên gửi nhiều hệ thống phòng không hơn cho nước này. ABC cũng dẫn lời hai quan chức Ukraine khác xác nhận vấn đề đáng quan ngại hàng đầu hiện nay là khả năng Nga chiếm ưu thế trên không. Một quan chức báo cáo, số máy bay của Nga hiện nhiều gấp 12 lần so với Ukraine. Do đó, không có cách nào khác, phương Tây cần khẩn cấp viện trợ cho Kyiv máy bay chiến đấu. Chính quyền Mỹ đến nay vẫn từ chối lời kêu gọi cấp F-16 cho Ukraine và không có dấu hiệu nào sẽ thay đổi lập trường. Trong khi đó, Kyiv vẫn đang thảo luận với NATO về khả năng viện trợ các máy bay tiên tiến. Trong khi đó, 18 xe tăng Leopard 2 mà Đức hứa viện trợ cho Ukraine đã được chuyển đến mặt trận khốc liệt Đông Âu. Một nguồn tin trong cơ quan an ninh của Kyiv xác nhận với Reuters. Bên cạnh lô hàng chính gồm 18 xe tăng chiến đấu chủ lực, 40 xe chiến đấu bộ binh Marder của Đức cùng 2 xe bọc thép cũng được gửi đến Ukraine. Trước đó, Đức đã hoàn thành đào tạo lực lượng điều khiển xe tăng của Ukraine. Những nhân lực này sẽ vận hành các phương tiện Marder trong vài tuần tới. Bên cạnh dàn khí tài của Đức, 3 xe tăng Leopard do Bồ Đào Nha viện trợ cũng đã đến Ukraine. Nguồn tin cho biết thêm. Ở diễn biến khác, quan hệ giữa hai ông lớn Mỹ-Nga ngày càng căng thẳng đến đỉnh. Theo Reuters, ông Nikolai Patrushev, thư ký Hội đồng An ninh Nga, một đồng minh của Tổng thống Vladimir Putin, hôm 27 tháng 3 đã cảnh báo Nga sở hữu vũ khí có thể tiêu diệt bất kỳ kẻ thù nào, bao gồm cả Mỹ, trong trường hợp sự tồn vong của đất nước bị đe dọa. Vị quan chức cũng chỉ trích việc Washington đánh giá thấp sức mạnh hạt nhân của Moscow. Reuters bình luận, thông điệp trên của ông Patrushev gây ra nỗi ám ảnh về cuộc đối đầu hạt nhân tiềm tàng giữa hai cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới. Đây là cơn ác mộng mà Moscow luôn tránh xảy ra. Vị quan chức Nga gay gắt cho rằng, các chính trị gia Mỹ đã tự huyễn hoặc mình khi tin rằng dù rơi vào cảnh đối đầu với Nga, Mỹ vẫn có khả năng tiến hành một cuộc tấn công phủ đầu để vô hiệu hóa khả năng Moscow đáp trả. Đây là lối suy nghĩ thiện cận và vô cùng nguy hiểm. Nga đang kiên nhẫn và không dùng lợi thế quân sự của mình đe dọa bất kỳ bên nào. Tuy nhiên, cần nhớ rằng chúng tôi có vũ khí độc nhất, có thể phá hủy bất kỳ bên đối đầu nào, bao gồm cả Mỹ, trong trường hợp sự tồn vong của đất nước bị đe dọa. Trước đây, Nga đã nêu một trong những lý do khiến nước này triển khai 10.000 quân đến Ukraine thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt hồi năm ngoái là ngăn cản Kyiv xích lại gần NATO, đe dọa an ninh của Moscow. Kể từ đó, Nga đã không ngừng chỉ trích và đe dọa sử dụng hạt nhân nếu đất nước lâm nguy. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, hôm 27 tháng 3, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning gay gắt nêu thông điệp Bắc Kinh phản đối những lời bôi nhọ và tấn công vô cớ từ Mỹ và Canada. Thông điệp trên được bà đưa ra khi báo giới yêu cầu bình luận về tuyên bố chung mà Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Canada Justin Trudeau đưa ra. Trước đó, vào hôm 24 tháng 3, trong khuôn khổ chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden đến Canada, Washington và Ottawa đã cam kết cùng đối phó với Nga và Trung Quốc. Trong đó, ông Biden nhiều lần nhấn mạnh sức ảnh hưởng ngày càng lớn của Bắc Kinh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương đang tạo ra thách thức chiến lược lớn nhất cho khu vực. Nữ phát ngôn viên nhấn mạnh, Trung Quốc luôn theo đuổi nỗ lực phát triển hòa bình, ủng hộ sự cởi mở, minh bạch và hợp tác trên cơ sở đôi bên cùng có lợi. Chúng tôi là bên bảo vệ hòa bình thế giới, đóng góp vào sự phát triển toàn cầu và giữ gìn trật tự quốc tế. Trái lại, Mỹ và Canada thúc đẩy tư tưởng chiến tranh lạnh, chính trị bè phái và các khối đối đầu. Tôi nghĩ rằng cộng đồng quốc tế nên chỉ ra đâu là lẽ phải. Mỹ và Canada cần suy xét hành động của mình hơn là đổ lỗi cho bên khác một cách sai lệch. Bà Mao Ning nói thêm,
Tôi cũng muốn lưu ý thêm rằng, một số quốc gia luôn nhấn mạnh ủng hộ bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, nhưng lại áp tiêu chuẩn kép lên một số vấn đề liên quan đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc. Đó là đạo đức giả. Vấn đề Đài Loan là chuyện nội bộ của Trung Quốc, liên quan đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của chúng tôi. Mỹ và Canada không có quyền phán xét. Cũng trong cuộc họp báo hôm 27 tháng 3, Reuters cho biết, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố tất cả sinh viên Honduras theo học trên vùng lãnh thổ Đài Loan đều có thể chuyển sang học ở Trung Quốc đại lục nếu muốn. Thông tin trên được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Tân Cương và người đồng cấp Honduras Eduardo Enrique Reina hồi cuối tuần qua ký tuyên bố chung rằng Trung Quốc và Honduras chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Trước đó, đôi bên đã tổ chức các cuộc trao đổi, trong đó ông Enrique Reina đã triệu hồi các đại sứ ở Đài Loan và cam kết hủy bỏ tất cả thỏa thuận chính thức với hòn đảo càng sớm càng tốt. Ngoại trưởng Honduras cũng khẳng định chính phủ đảm bảo tất cả sinh viên theo học ở Đài Loan theo diện học bổng sẽ không bơ vơ. Nhà nước sẽ nhờ Trung Quốc hỗ trợ sau khi thắt chặt quan hệ ngoại giao song phương. Đáp lại, bà Mao Ninh nhấn mạnh, Trung Quốc cũng rất quan tâm đến các sinh viên Honduras học tập ở Đài Loan. Miễn là các em muốn, chúng tôi sẵn sàng tiếp nhận và trở thành ngôi nhà mới ấm áp của các em. Bắc Kinh cũng sẵn lòng thúc đẩy các hoạt động trao đổi và hợp tác với Honduras trong nhiều lĩnh vực, bao gồm nhân đạo, giáo dục, tăng cường sự gắn kết giữa người dân hai nước. Liên quan đến tình hình ở Đông Á, theo NHK, các vụ thử tên lửa của Bình Nhưỡng hôm thứ Hai, 27 tháng 3 đã không ngăn được cuộc tập trận quân sự chung của Liên minh Mỹ-Hàn trong cùng ngày ở vùng biển gần bán đảo Triều Tiên. Theo thông tin được công bố, cuộc tập trận này được tổ chức ngoài khơi đảo Jeju của Hàn Quốc. Một trong những nội dung tập trận là thực hành cất hạ cánh tiêm kích từ tàu sân bay USS Nimitz của Hoa Kỳ. Bên cạnh đó, các phi công còn được thực hành giao thức bọc lót, thiết lập hàng rào bảo vệ nhóm tác chiến hàng không mẫu hạm này. Chia sẻ với báo chí, chỉ huy nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ, chuẩn đô đốc Christopher Sweeney cho biết, lực lượng tác chiến sẽ thu thập thông tin từ dưới biển cho đến ngoài không gian, sau đó chia sẻ với các đồng minh để hiệp đồng tác chiến. Ông Sweeney cho biết, bản thân rất tự tin và hài lòng vào khả năng tác chiến của lực lượng trong bất kỳ thời điểm và hoàn cảnh nào. Hoạt động lần này được tổ chức chỉ vài ngày sau khi Washington và Seoul kết thúc cuộc tập trận mùa xuân có quy mô lớn sau 5 năm bị gián đoạn. Bình Nhưỡng đã cáo buộc Seoul và Washington đang chuẩn bị cho một cuộc xâm lược Triều Tiên. Để đáp lại, nước này đã dồn dập tổ chức các vụ thử tên lửa và vũ khí trong vài ngày qua. Theo Reuters, phía Tokyo vừa đưa ra cảnh báo cho rằng Triều Tiên sẽ có thể thực hiện các hành động khiêu khích hơn nữa, bao gồm các vụ thử hạt nhân, sau động thái phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm ngắn SRBM ra ngoài khơi bờ biển phía đông Nhật Bản vào sáng ngày 27 tháng 3. Chúng tôi tin rằng Triều Tiên có thể sẽ thực hiện các hành động khiêu khích hơn nữa, bao gồm phóng tên lửa và tiến hành các vụ thử hạt nhân. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno nói trong một cuộc họp báo thường kỳ. Theo vị quan chức, các vụ phóng tên lửa lặp đi lặp lại của Triều Tiên là hành động hoàn toàn không thể chấp nhận. Triều Tiên đã tăng cường các cuộc thử nghiệm quân sự trong những tuần gần đây, bao gồm việc phóng nhiều tên lửa hành trình hôm thứ Tư tuần trước và tiến hành cái mà Bình Nhưỡng gọi là các cuộc mô phỏng tấn công hạt nhân chiến thuật để đáp trả các hành động thù địch. Hôm 27 tháng 3, đài NHK đưa tin, tân đại sứ Trung Quốc tại Triều Tiên, Wang Yajiun đã đến Bình Nhưỡng nhận nhiệm vụ. Trong tình hình hiện tại, vị đại sứ này có thể được xem là nhà ngoại giao nước ngoài đầu tiên được phép vào Triều Tiên trong bối cảnh quốc gia bí ẩn vẫn thắt chặt kiểm soát biên giới do ảnh hưởng từ đại dịch Covid-19. Thông tin về việc ông Wang đến Triều Tiên cũng được một đoàn làm phim của NHK độc lập xác nhận. Vị đại sứ được cho là đã di chuyển trên cây cầu nối liền thành phố biên giới Đan Đông của Trung Quốc với thành phố Sinuyeon của Triều Tiên bằng ô tô. Trước khi là đại sứ tại Triều Tiên, ông Wang từng là phó trưởng ban đối ngoại của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Hồi năm 2018, ông là một trong những thành viên của phái đoàn Trung Quốc diện kiến nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trong chuyến thăm nước này vào năm 2018. Kể từ khi vị đại sứ Trung Quốc tiền nhiệm, ông Lee Jin-jung chấm dứt nhiệm kỳ của mình vào tháng 12 năm 2021, vị trí này đã bị bỏ trống do Triều Tiên đóng cửa biên giới do đại dịch Covid-19. Phía Trung Quốc sau đó đã yêu cầu Bình Nhưỡng cho phép đại sứ Trung Quốc bắt đầu công việc của mình càng sớm càng tốt. Ở diễn biến khác, hôm 27 tháng 3, Trung Quốc cho biết đã bắt giữ một người đàn ông Nhật Bản khoảng 50 tuổi với cáo buộc tham gia vào các hoạt động gián điệp,
Thông tin được NHK đăng tải cùng ngày. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning nói với các phóng viên rằng Bắc Kinh đã phát giác những vụ việc tương tự trong những năm gần đây và yêu cầu Nhật Bản quán triệt công dân mình không tham gia vào những hoạt động như vậy. Phía Nhật Bản, cụ thể là công ty dược phẩm lớn của Nhật Bản, Astellas Pharma, cũng đã xác nhận một nhân viên của họ đã bị giam giữ tại Trung Quốc vì nghi ngờ vi phạm luật pháp nước sở tại, nhưng không đề cập đến hoạt động gián điệp như Bắc Kinh cáo buộc. Tokyo đang hối thúc Trung Quốc nhanh chóng trả tự do cho công dân này, đồng thời yêu cầu Bắc Kinh cho phép các quan chức lãnh sự gặp công dân để tiến hành công tác bảo hộ. Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã đến sân bay quốc tế Kotowa ở Ghana vào Chủ nhật ngày 26 tháng 3, điểm dừng chân đầu tiên của bà trong chuyến công du 3 nước châu Phi. Chuyến thăm là một phần trong nỗ lực ngoại giao của chính quyền Tổng thống Joe Biden nhằm tăng cường quan hệ với lục địa đen trong bối cảnh Trung Quốc và Nga cũng tăng cường sức ảnh hưởng tại khu vực. Khi đáp chuyến bay ở Accra được Tổng thống Ghana Nana Akufo-Addo chào đón, bà Harris đã phát biểu ngắn gọn: "Tôi rất hào hứng trước những ảnh hưởng to lớn của tương lai châu Phi đối với phần còn lại của thế giới, bao gồm Hoa Kỳ." Khi nhìn vào những điều đang xảy ra ở lục địa này, nơi có độ tuổi trung bình là 19, chúng ta có thể nhìn thấy các cơ hội, sự đổi mới và vô vàn khả năng tích cực. Những cơ hội tuyệt vời đó không chỉ dành cho người dân lục địa này mà còn mang đến sự đóng góp cho toàn thế giới, bà Harris khẳng định. Bà Harris, nữ phó tổng thống da màu đầu tiên của Mỹ, đang có chuyến công tác đến Ghana, Tanzania và Zambia. Chuyến công du của bà Harris và đệ nhị phu quân Douglas Emhoff sẽ kết thúc vào ngày 2 tháng 4. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý. Theo ghi nhận của Reuters, các trạm xe buýt, nhà ga, sân bay trên khắp nước Đức đã ngừng hoạt động vào hôm 27 tháng 3. Hàng triệu hành khách và du khách đã bị ảnh hưởng khi nền kinh tế lớn nhất châu Âu đối mặt với cuộc đình công lớn nhất trong nhiều thập kỷ. Công đoàn Thương mại Verdi và Công đoàn Đường sắt Vận tải EVG, đại diện cho hơn 2,7 triệu công nhân tại Đức, đã kêu gọi tiến hành cuộc đình công kéo dài 24 giờ. Họ kêu gọi được tăng lương giữa lúc giá thực phẩm và năng lượng tăng cao. Hai sân bay lớn nhất của Đức ở Munich và Frankfurt đã đình chỉ các chuyến bay. Nhà điều hành đường sắt Deutsche Bahn cũng đã hủy các tuyến vận chuyển đường dài. Phát ngôn viên công ty đường sắt Achim Statut nói: "Chúng tôi kêu gọi công đoàn EVG tiếp tục đàm phán. Cuộc đình công hôm nay thực sự gây ra nhiều khó khăn. Trên thực tế, họ đã sẵn sàng trao đổi với chúng tôi trong 5 tuần nữa. Giải pháp tăng lương chỉ đạt được khi các bên ngồi lại chia sẻ với nhau. Chúng tôi đã đề xuất mức tăng, đúng là vẫn khác với mong muốn của họ. Tuy nhiên, rõ ràng là các bên không thể nào đồng thuận nếu cứ kéo nhau ra đường." Theo tạp chí Bill Armstrong Tag, lãnh đạo công đoàn Verdi đã nói rằng cuộc đình công là vấn đề sống còn đối với hàng triệu công nhân giữa lúc lạm phát tăng cao. Giá tiêu dùng ở Đức đã tăng nhanh hơn vượt mức dự kiến hồi tháng 2, lên 9,3% so với một năm trước đó. Mặc dù Ngân hàng Trung ương châu Âu đã cố gắng kiềm chế áp lực về giá với loạt tăng lãi suất. Chủ tịch EVG cho biết các nhà tuyển dụng vẫn chưa đưa ra mức đề xuất khả thi, đồng thời cảnh báo các cuộc đình công có thể tiếp diễn, kể cả vào dịp lễ Phục sinh. Tại Pháp, hôm 27 tháng 3, những người biểu tình phản đối chính sách tăng tuổi nghỉ hưu của Tổng thống Emmanuel Macron đã chặn lối vào bảo tàng Louvre ở Paris. Hành động này đã khiến các du khách cảm thấy lo ngại, khó chịu và ảnh hưởng nghiêm trọng đến bộ mặt du lịch của nước Pháp. Ghi nhận tại hiện trường, một số người biểu tình đã giơ cao biểu ngữ nghỉ hưu ở tuổi 60, làm việc ít hơn để sống lâu hơn. Việc những người biểu tình chặn lối vào ở bảo tàng Louvre đã làm nhiều du khách phải bỏ dở chuyến tham quan hoặc phải rất vất vả để len qua khoảng sân trước bảo tàng. Samuel, một du khách đến từ Mexico, tỏ ra bực dọc. "Đoàn chúng tôi đến thăm bảo tàng để chứng kiến hơn 20 người chặn lối vào." Trái lại, Jane, một du khách đến từ London, Anh, cho rằng: "Tôi thực sự hiểu cho người dân Pháp, nhưng chúng tôi cũng muốn chiêm ngưỡng nàng Mona Lisa." Theo Reuters, trong đám đông biểu tình có cả những nhân viên của Louvre. Một hướng dẫn viên du lịch của bảo tàng Louvre đã giải thích với du khách và mong nhận được sự đồng cảm. "Hy vọng mọi người có thể hiểu cho chúng tôi," người này chia sẻ. Trong khi đó, Tây Ban Nha đang vật lộn với các đợt cháy rừng tồi tệ. Reuters hôm 27 tháng 3 đưa tin, Thủ tướng Pedro Sánchez đã đến thăm một khu vực miền Đông, nơi đã oằn mình với giặc lửa trong những ngày gần đây. Ông Sánchez nói rằng đất nước của ông đang là nạn nhân của tình trạng biến đổi khí hậu đáng báo động. Thời gian qua, Tây Ban Nha đã đối mặt với tình trạng khô héo kéo dài, nền nhiệt cao. Lực lượng cứu hỏa đang vật lộn để kiểm soát một đám cháy rừng hoành hành hơn 4.000 hectare đất và khiến 1.700 người ở các vùng Valencia và Aragon phải rời bỏ nhà cửa.
Các dịch vụ khẩn cấp cho biết, hơn 500 lính cứu hỏa với 20 máy bay và trực thăng đã nỗ lực suốt 5 ngày dài để dập lửa. Sau khi thị sát khu vực hỏa hoạn, Thủ tướng Sánchez nói rằng không thể nào dung thứ cho sự chần chừ giải quyết tình trạng biến đổi khí hậu. Xe và nhà cửa ở một ngôi làng nhỏ tại La Garcia, San Agustin giờ đây chỉ còn lại những khung sắt trơ trọi. Đây từng là một nơi tôn nghiêm để thiền định và bây giờ khung cảnh thật u ám. Một du khách tỏ rõ sự tiếc nuối. Một mùa đông khô hạn bất thường đã xảy ra trên khắp các khu vực ở miền Nam châu Âu, làm dấy lên lo ngại các vụ cháy rừng kinh hoàng năm ngoái sẽ tái diễn. Số liệu thống kê của Ủy ban châu Âu cho thấy, năm ngoái, khoảng 785.000 hectare đất ở châu Âu đã bị phá hủy, cao hơn gấp đôi so với mức trung bình hàng năm trong 16 năm qua. Thống đốc bang Mississippi, ông Ted Reeves, ngày 26 tháng 3 nói với cư dân địa phương, công tác cứu hộ và khắc phục thiên tai đang diễn ra sau khi cơn bão mạnh và ít nhất một trận lốc xoáy đã xé toạc khu vực, khiến nhiều người thương vong. Tại cuộc họp báo chung với các quan chức tiểu bang và liên bang, Thống đốc Reeves nói, cá nhân tôi muốn cảm ơn Tổng thống Biden và nhóm ứng phó của liên bang vì đã rất nhanh chóng ban bố tình trạng khẩn cấp. Tổng thống Biden đã thông qua tuyên bố khẩn cấp cho Mississippi vào Chủ nhật, giúp bổ sung nguồn lực viện trợ nhanh chóng hơn. Cũng trong cuộc họp báo, Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ Alejandro Mayorkas cảnh báo, chúng tôi nhận thấy các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt ngày càng gia tăng, cả về mức độ nghiêm trọng và tần suất. Chúng ta phải xây dựng các cộng đồng để ứng phó tốt hơn với sự tàn phá của thiên tai. Khép lại chương trình hôm nay với hành trình thú vị của nhà du hành và thám hiểm kỳ cựu người Nga, Fyodor Konjukhov. Ông vừa bắt đầu chuyến bay khinh khí cầu dài ngày với mục đích thách thức những kỷ lục thế giới. Một trong những kỷ lục mà ông Konjukhov muốn phá vỡ là kỷ lục về quãng đường bay dài 2.360 km từ Nhật Bản đến Úc, được thực hiện bởi vận động viên khinh khí cầu người Nhật Bản Michio Kanda vào năm 1997. Một kỷ lục khác là chuyến bay khinh khí cầu có thời gian dài nhất với thời gian 55 giờ, được thực hiện bởi chính ông Konjukhov và bạn đồng hành Ivan Menjalo vào năm 2017. Reuters cho hay, trong chuyến bay lần này, bạn đồng hành Ivan Menjalo của ông Konjukhov hiện là Chủ tịch Liên đoàn khinh khí cầu Nga cũng sẽ tham gia. Chuyến bay của hai người đã xuất phát từ tỉnh Murmansk và sau thời gian bay 60 giờ, khinh khí cầu dự kiến sẽ đáp xuống bờ sông Yenisei thuộc vùng Siberia. Theo dự kiến, trên lộ trình dài 2.500 km, khinh khí cầu sẽ duy trì độ cao 5 km với tốc độ từ 40 đến 50 km/h. Được biết, ngoài vai trò là một nhà du hành, ông Fyodor Konjukhov còn là một linh mục chính thống giáo và họa sĩ. Vào năm 1977, ông Konjukhov hoàn thành chuyến thám hiểm đầu tiên khi một mình chèo thuyền vượt biển Azov. Lúc đó ông mới 15 tuổi. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.